Xin chào mọi người, hôm nay Nguyên sẽ giới thiệu với mọi người 6 phương pháp học hiệu quả đã được chứng minh bằng rất nhiều nghiên cứu khoa học. Nhưng mọi người cũng đã biết, để có thể tiếp thu được thật nhiều kiến thức, kỹ năng, năng lực mới và sử dụng được chúng, một điều vô cùng quan trọng là việc chúng ta biết cách học tập được hiệu quả. Hãy cùng mình điểm qua 6 phương pháp này và xem thử bạn đã và đang thực hành các phương pháp nào rồi nhé. Phương pháp thứ nhất, spacing. Đây là phương pháp nhấn mạnh vào việc học được sắp xếp để trải dài xuyên suốt, thay vì cố nhồi nhét kiến thức thật nhiều ngay trước ngày thi. Chẳng hạn, cùng một lượng thời gian học là 5 tiếng, thay vì học dồn. Nếu người học rải rác 5 tiếng đó suốt một tuần, tức là mỗi ngày học 1 tiếng, họ sẽ nhớ được lâu hơn. Đúng ra việc nhồi nhét vẫn có thể giúp bạn đạt được điểm cao, nhưng bạn sẽ quên ngay tấp lự khi bước ra khỏi phòng thi, và do đó việc có thể sử dụng thông tin này là rất thấp. Vậy thì làm thế nào để thực hành spacing hiệu quả bây giờ? Thứ nhất, đó là backward planning. Bạn sẽ xác định ngày thi, lượng kiến thức cần thiết để thi, tìm hiểu syllabus khóa học, rồi từ đó ước chừng bạn cần bao nhiêu thời gian để học và plan ngược theo dòng thời gian này. Bạn còn cần có mục tiêu rõ ràng theo SMART goal. Đó là specific, cụ thể, measurable, có thể đo lường được, achievable, có thể đạt được, realistic, phù hợp với hoàn cảnh năng lực hiện tại, và time bound, có thời gian cụ thể để thực hiện. Chẳng hạn như nếu bạn nói tôi muốn học giỏi tiếng Anh, đó là mục tiêu quá chung chung. Thế nhưng nếu bạn nói tôi đang 5.5 và muốn đạt 6.5 IELTS trong vòng 6 tháng thì có vẻ ổn hơn một chút xíu. Nhưng đó là mục tiêu dài hạn. Để đạt được điều này, bạn sẽ cần có mục tiêu ngắn hạn hơn. Chẳng hạn như sau 3 tháng tôi muốn cải thiện phần pronunciation và phát âm đúng được âm đuôi ED và âm đuôi S. Planning thôi chưa đủ, bạn còn cần tạo một lộ trình học tập và thời gian biểu rõ ràng. Ngày nào, giờ nào, bạn học cái gì, bạn sử dụng tài liệu nào. Làm thế nào bạn biết được đó là một buổi học thành công? Đừng viết xuống những câu như học từ vựng, mà hãy cụ thể hơn. Đọc bài và viết từ mới và flashcard, lập keyword table. Bạn cần lên kế hoạch càng cụ thể thì khả năng thành công càng cao. Bạn còn cần viết tâm theo đủ lộ trình đặt ra. Bạn có thể tự tạo danh sách phần thưởng nếu theo được lộ trình này. Chẳng hạn như bạn sẽ được xem bộ phim Hàn yêu thích, và cũng như các hình phạt nếu mình chưa làm được. Chẳng hạn như mình sẽ không được chơi game nữa. Phương pháp thứ hai, retrieval practice. Đây là việc luyện tập truy xuất các thông tin đã học để nhớ thông tin được lâu hơn và nhận ra thông tin nào mình đã quen, nhằm tiến hành các hoạt động giúp ghi nhớ các thông tin đó. Retrieval practice được rất nhiều chứng minh chỉ ra nhiều lợi ích, chẳng hạn như chuyển hóa thông tin ở trí nhớ ngắn hạn sang dài hạn, hoặc tăng việc sắp xếp kiến thức một cách hệ thống hơn. Bạn có thể thực hiện retrieval practice vào cuối ngày học, buổi sáng ngày hôm sau, hoặc cũng như vào cuối một tuần học. Bạn tự viết, tự nói tóm tắt thông tin bài học. Bạn viết ra 2 điều bạn học được trong buổi học vừa rồi. Tự đặt câu hỏi theo dạng 5WH questions: who, what, where, when, why và how, và tự trả lời. Chẳng hạn như who, nhân vật chính trong tác phẩm này là ai? What, điều gì đã diễn ra trong câu chuyện này? Where, ở đâu? When, khi nào? Why, tại sao nhân vật chính lại hành động như vậy? Và how, điều này đã làm cho người đọc cảm thấy như thế nào? Bạn vẽ mind map, bạn hình dung bản thân mình là một người giáo viên và thử giải thích lại kiến thức đó cho học sinh. Bạn tạo flashcard về những kiến thức đã học, bao gồm mặt trước là tên kiến thức, mặt sau là nội dung. Phương pháp thứ ba, interleaving. Đó là việc trộn lẫn hoặc luân chuyển giữa các kiến thức khác nhau trong lúc học. Chẳng hạn với môn tiếng Anh, thay vì dành riêng một buổi chỉ để luyện tập các bài nói ở thì quá khứ, bạn có thể xen kẽ vào đó là các bài nói ở thì hiện tại. Khi cầm một tập tài liệu học lịch sử, sau khi học liên tục từ đầu tới cuối, bạn có thể trộn lẫn các câu hỏi và luyện tập tự trả lời. Hoặc sau khi học một list từ vựng mới, bạn trộn lẫn chúng với nhau hoặc trộn với các từ vựng đã học trước đây và luyện tập nêu lên được định nghĩa của từ. Điều này ban đầu có thể làm chậm quá trình học và tạo ra nhiều lỗi sai, nhưng về lâu về dài giúp bạn tăng độ chính xác và thiện xảo khi truy xuất và sử dụng các kiến thức trong bài thi. Mong rằng với 3 phương pháp này, đó là spacing, retrieval practice và interleaving, việc học của bạn sẽ được hiệu quả hơn. Hãy đón chờ phần 2 của video này để biết được 3 phương pháp học hiệu quả còn lại là gì nhé. Chúc các bạn học vui!